Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một mẫu sản phẩm mà tôi vừa sở hữu được. Và mẫu sản phẩm này không phải là cái sản phẩm trước mặt các bạn thấy. Mẫu sản phẩm tôi muốn giới thiệu đến các bạn là mẫu sản phẩm đứng đằng sau nó. Và đây chính là mẫu SHF Frieza, một nhân vật phản diện rất là nổi tiếng, rất là quen thuộc ở trong bộ truyện tranh Dragon Ball, hay phiên bản tên tiếng Việt của nó là 7 viên ngọc rồng. Và đây là cái con boss, cái con trùm thứ hai ở trong chuyện đó các bạn. Con đầu tiên là con Sên Bọ Hung và con thứ hai là con Phi Ye. Tên tiếng Việt của nó là như thế nha các bạn. Và mặt sau của boss. Mỗi sản phẩm này là 4.600 hay 4.800 yên gì đó, và luôn ship về tới đây là tầm 1,6 triệu các bạn nha. Và nếu như các bạn biết về cái mẫu sản phẩm này thì trước đây đã có một phiên bản rồi, và tạm gọi đó là vơ 1. Tôi chưa có vơ 1 cho nên tôi không biết nó xấu hay đẹp hơn cái phiên bản này. Phiên bản này mới ra lại gần đây thôi các bạn à, mới ra gần đây thôi, trong tháng này thôi, và tạm gọi nó là vơ 2 nha. Thôi không dông dài nữa, tôi sẽ mở ra để xem bên trong nó có những gì nha. Và đây, bên trong của chúng ta một cái con Fix Frieza và hai cái gương mặt thay thế biểu cảm khác nhau, và các bàn tay để bầu thế, và các effect chưởng này nọ của nó. Cũng có bàn chân nữa, bàn chân khi mà nó nhảy lên đó các bạn thì các móng chân của nó quặp lại. Và đây là cái phần đuôi của nó, có hai trạng thái co lại và duỗi ra. Mặt sau sẽ là một cái standby, một cái standby rất là quen thuộc các bạn ạ. Và do nó quá quen thuộc cho nên thôi ta sẽ không nói đến nữa. Bây giờ tôi sẽ mở ra nha, để chúng ta xem bên trong. Đây, khá là nhỏ các bạn à. Và tôi nghĩ do nó nhỏ cho nên nó sẽ được tặng kèm theo các chi tiết này nọ rất là nhiều để bù vào cái kích thước của nó. Và một cái lỗ khá là to để ghim cái đuôi vào. Biết là để ghim cái đuôi vào, nhưng mà nhìn nó hơi bị thô tục ha. Và theo cái đánh giá cá nhân của tôi khi vừa cầm trên tay cái mẫu sản phẩm này thì nó không có tệ, nhưng mà để mà gọi là đẹp xuất sắc thì cũng không đến các bạn à. Bây giờ tôi sẽ gắn cái phần đuôi nó vào nhé. Đây, cái phần đuôi dài. Và ở đây tôi thấy nó có một cái khớp nữa nè để xoay. Và ở đây cũng vậy, có cái khớp để xoay. Bây giờ gắn vào. Có khớp để xoay và có khớp để bẻ lên bẻ xuống như thế này. Nhìn nó gớm quá các bạn. Tôi nhìn mấy con mà có cái đuôi dài dài như thế này, tự nhiên tôi thấy gớm, thấy sợ. Và có một cái lớp băng keo nè, ta sẽ bung nó ra. Và cái phiên bản này sẽ cho chúng ta thêm một cái vòng, và theo như cái quy cách ở trong truyện tranh đó các bạn, hoặc là ở bên đạo Thiên Chúa, thì cái vòng này chứng tỏ là người này đã chết rồi, là một cái dạng linh hồn. Ta gắn vào đây. Và nếu như ta không thích thì tháo ra thôi, không có gì cả. Và nó có cái tư thế khoanh tay rất là ngạo nghễ. Nhưng cái con action figure này sẽ không thể nào tạo được cái tư thế khoanh tay đó, cho nên sẽ tặng kèm cho chúng ta thêm một cái bạc rời như thế này ở cái dạng là khoanh tay. Và ta chỉ việc tháo cái này ra thôi và gắn vào. Thử cho các bạn xem luôn nha. Đó, khoanh tay lại các bạn thấy không? Và cái gương mặt của nó ta cũng sẽ thay thế. À không thay thế được cái gương mặt nha các bạn. Ta muốn thay thế thì ta phải tháo ra luôn. Và chúng ta sẽ lấy cái đầu khác gắn vào. Như vậy đi cho tiện, cứ tháo cái gương mặt ra ngoài rất là khó chịu. Đây, gắn vào. Cái gương mặt này đang giận dữ. Và các bàn tay thay thế thì chúng ta chỉ việc tháo ra và gắn vào thôi, cho nên tôi sẽ không nói đến nữa. Rồi, thì cái bàn chân cũng như vậy. Đây là cái bàn chân ở cái trạng thái nó đứng, và đây là cái bàn chân co quặp ở cái trạng thái nó phóng lên phi thân này nọ các kiểu. Và đây là một cái đuôi nó co lại chứ nó không có duỗi ra, và cái đuôi này nó sẽ ít khớp hơn, nó chỉ có một cái khớp ở đây thôi. Và đây là cái tuyệt chiêu của nó, cái effect tuyệt chiêu của nó đó các bạn. Và bây giờ tôi sẽ thử cái biên độ cử động của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé.
Trước tiên là cái khớp cổ của nó. Đây, cúi xuống ngước lên được một khoảng nhất định và xoay thì thoải mái rồi. Và tiếp đến là cái phần khớp tay của nó, đưa lên được tới đây, xoay thoải mái. Cái này là khỏi phải bàn rồi các bạn ạ. Và ở dưới cái phần bắp tay của nó cũng sẽ xoay được. Khớp khuỷu tay của nó co lên được như đây. Và cái khớp bàn tay của nó, cổ tay chứ, sẽ xoay được thoải mái và co lên được một chút như thế này. Tiếp đến là cái phần khớp người của nó. Ở phần ức nó sẽ có một khớp và ở cái phần hông của nó sẽ có một khớp. Nó sẽ ngước lên được một chút và cúi xuống được một chút. Và khớp hông của nó cũng như thế. Và nó sẽ xoay bị giới hạn các bạn ạ. Khớp hông của nó có vẻ bị giới hạn, nó xoay chủ yếu ở trên cái phần người của nó như các bạn thấy. Và tiếp đến là khớp háng của nó, đá ra được như đây và đá lên được như đây. Và khớp gối của nó coi chỉ được như đây thôi các bạn ạ. Còn cái khớp bàn chân của nó co duỗi rất là cao và xoay rất là thoải mái các bạn ạ. Và theo đánh giá cá nhân của tôi, cái phần khớp action của phiên bản này cũng tương đối tốt. Bây giờ tôi sẽ tạo một vài tư thế action của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Và bây giờ là nhận xét của tôi về mẫu sản phẩm này. Về khớp khiết như tôi đã thể hiện thì các bạn thấy cái phần action của nó cũng tương đối ok. Không xuất sắc nhưng cũng không tệ hại lắm. Còn về chi tiết của nó thì ở cái mẫu sản phẩm này tôi không đánh giá cao, do chi tiết của nó sơn hơi bị lem luốc các bạn ạ. Nó bị lem nhiều lắm các bạn xem. Nói chung là nó bị lem, nó không được sắc nét. Màu tím metallic cũng vậy. Cái phần ngực của nó thì là tím đậm luôn. Nhưng mà cái phần cầu vai của nó thì nó lại nhạt nhạt, giống như là nó sơn không đều màu vậy đó các bạn. Còn cái phần người của nó màu trắng nhưng mà nó có cái ánh xanh lên. Và cái bản thân của tôi không hiểu tại sao tôi không thích cái phần màu trắng như thế này. Do đó, theo cái chủ quan của tôi, theo cái đánh giá cảm nhận của tôi, thì tôi thấy rằng phiên bản này, ở cái mẫu này, màu sắc không được đẹp và chi tiết thì không được sắc nét. Đấy, đó là những cái nhận xét, những cái cảm nhận của tôi về mẫu sản phẩm này. Các bạn có ý kiến gì về mẫu sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.